Chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức của phòng khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị khán giả. Kính thưa quý vị, hiện tại tình hình dịch Covid-19 trên toàn thế giới nói chung và tại Việt Nam nói riêng đã được khống chế và kiểm soát. Tuy nhiên, hậu quả của nó để lại vẫn còn ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe của người nhiễm bệnh trước đó. Những vấn đề sức khỏe sau khi nhiễm Covid-19 được gọi là hậu Covid. Vậy hậu Covid là gì và tác hại của nó ra sao? Hôm nay chúng tôi mời bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ khoa nhiễm của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang sẽ trình bày để giúp chúng ta hiểu hậu Covid là gì, các triệu chứng cũng như các cách để điều trị ra sao. Mời quý vị cùng theo dõi. Dạ, xin chào bác sĩ ạ. Dạ, xin chào Bảo Quyên, xin chào tất cả quý vị. Dạ, cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức của phòng khám Thạnh Trị ngày hôm nay ạ. Hiện tại thì dịch Covid-19 đã được khống chế và kiểm soát tốt trên phạm vi cả nước, nhưng ảnh hưởng của nó đến sức khỏe của người bệnh vẫn còn kéo dài và mọi người thường gọi nó là hậu Covid. Vậy thì hậu Covid là gì? Xin bác sĩ có thể cho quý khán giả được biết không ạ? Dạ, thưa Bảo Quyên, thưa tất cả quý vị, như chúng ta đã biết thì đa số những cái người bệnh mà bị nhiễm Covid thì sẽ được hồi phục hoàn toàn sau khi mắc. Tuy nhiên nó có khoảng từ 10 tới 20% trong cái số đó thì nó sẽ bị ảnh hưởng lâu dài đến sức khỏe của người bệnh, thưa Bảo Quyên. Và nó biểu hiện ở các cái mức độ nặng nhẹ khác nhau với những cái triệu chứng trên nhiều cái cơ quan trong cơ thể, và những cái triệu chứng đó nó kéo dài ít nhất là 8 tuần với các cái triệu chứng mà không có giải thích được bằng những cái nguyên nhân khác thì gọi là hậu Covid. Những cái triệu chứng có thể xuất hiện rất là đa dạng, có thể là cùng một lúc xuất hiện trên một cá thể đó, hoặc là nó xuất hiện với những cái khoảng thời gian khác nhau, thưa Bảo Quyên. Còn theo Tổ chức Y tế Thế giới đó, thì người ta định nghĩa hậu Covid là cái tình trạng bệnh lý xuất hiện ở những người có tiền sử nhiễm SARS-CoV-2 và thường xuất hiện trong vòng 3 tháng kể từ khi mà khởi phát bệnh Covid, với những cái triệu chứng nó có tác động đến cơ thể và nó kéo dài ít nhất là 2 tháng, Bảo Quyên. Và các cái triệu chứng đó cũng không thể nào giải thích được bằng những cái nguyên nhân khác, thì đó gọi là những cái triệu chứng hậu Covid. Cũng mở ngoặc để nói với Bảo Quyên với tất cả quý vị là ở Hoa Kỳ đó thì hậu Covid-19 được coi là một cái dạng khuyết tật theo cái đạo luật về người khuyết tật của Hoa Kỳ, và những cái người mà bị cái hậu Covid này thì họ được hưởng các cái quyền lợi của người khuyết tật, và họ được có một cái chế độ ưu đãi đặc biệt giúp cho những cái người bị hậu Covid này, người ta nhanh chóng thoát ra được khỏi cái tình trạng hậu Covid đó và người ta phục hồi sức khỏe, Bảo Quyên. Đó là những cái định nghĩa của Việt Nam cũng như là định nghĩa của thế giới về hậu Covid, Bảo Quyên. Dạ, vậy thì các triệu chứng của hậu Covid gồm những cái triệu chứng gì ạ, thưa bác sĩ? Thưa Bảo Quyên, thưa tất cả quý vị, một số người thì có thể gặp phải một số các cái triệu chứng ngay từ khi mắc Covid-19 và nó có thể kéo dài nhiều tuần hay là nhiều tháng kể từ cái ngày đầu tiên bị nhiễm virus gây bệnh Covid-19. Nhưng nó cũng có thể là nó phát sinh hoặc là nó tái phát các cái triệu chứng ở giai đoạn hồi phục, Bảo Quyên. Và không giống như một số loại hội chứng hậu bệnh lý khác thì nó có cái xu hướng là chỉ xảy ra ở những cái bệnh nhân bị bệnh nặng thôi. Ngược lại, cái hậu Covid này thì nó có thể xảy ra bất kỳ với ai đã mắc Covid-19. Ngay cả những cái người mà bị bệnh nhẹ thì sau này cũng có thể mắc các cái hội chứng Covid. Thậm chí là có những người mà họ nhiễm SARS-CoV-2 mà họ không hề có triệu chứng gì cả. Có khi họ không biết họ bị nhiễm Covid-19 mà họ vẫn có thể có các cái hội chứng hậu Covid. Thì những cái triệu chứng nó biểu hiện ở rất là nhiều các cái triệu chứng khác nhau, cho nên người ta gọi nó là hội chứng, Bảo Quyên. Thì thường gặp nhất là các cái triệu chứng về hô hấp, như là ho, khó thở, và người ta có cảm giác là bị hụt hơi, Ngọc Quyên. Và cái triệu chứng thứ hai là nó ho, thì ho thường là ho khan và ho kéo dài. Thì cái triệu chứng ho này cũng không có thể giải thích được bằng những cái bệnh lý khác. Giả sử như là viêm phổi cũng không có, mà nhiễm siêu vi thì cũng không có, rồi những cái bệnh lý khác như COPD chẳng hạn thì không có một cái bệnh lý gì cụ thể, mà người bệnh thì cứ ho kéo dài.
thì đó cũng không có giải thích được bằng nguyên nhân nào. Ngoài ra thì người bệnh còn hay mệt mỏi, hay chóng mặt, rồi họ ảnh hưởng tới cái trí nhớ của họ, khả năng tập trung của họ cũng bị kém đi và có các cái triệu chứng về rối loạn giấc ngủ, Bảo Quyên. Rồi ngoài ra họ còn đau ngực, tức ngực, họ luôn luôn than là họ khó thở, họ nặng ngực, rồi họ có thể là đau nhức xương khớp, những cái triệu chứng rất là mơ hồ. Họ có thể là rối loạn cái vị giác, rồi họ có thể là rối loạn các cái cảm giác khác, rồi họ liên tục là họ than đau đầu mà cũng không có giải thích được đau đầu do nguyên nhân nào. Ngoài ra về tâm thần thì họ còn có các cái triệu chứng của trầm cảm, lo lắng, và đặc biệt là ở phụ nữ, Bảo Quyên, thì họ có thể là họ bị rối loạn kinh nguyệt, họ thay đổi cái tính tình, họ trở nên cáu gắt, khó ở. Và có những cái người phụ nữ trước đây họ là những cái người rất là nhu mì, rất là hiền lành, nhưng mà khi mà họ bị cái hậu Covid này thì họ tính tình họ trở nên rất là cáu gắt, và họ hay mà la rầy những cái người thân của họ ở chung quanh họ. Và một cái hội chứng nguy hiểm hơn nữa đó là cái tình trạng viêm đa cơ quan. Thì cái tình trạng viêm đa cơ quan thì là một cái tình trạng bệnh lý nặng. Thì đó là những cái triệu chứng mà xảy ra ở trên một cơ thể sau khi họ nhiễm SARS-CoV-2. Thì tất cả những cái triệu chứng đó gom lại thì người ta gọi đó là cái hội chứng hậu Covid, thưa Bảo Quyên. Dạ. Vậy thì khi bị triệu chứng hậu Covid thì người bệnh cần phải làm gì ạ, thưa bác sĩ? Thưa Bảo Quyên, thưa tất cả quý vị, khi mà các bạn thấy có những cái biểu hiện như trên sau khi mà mình mắc Covid-19 thì các bạn nên tìm tới một cái nhân viên y tế để các bác sĩ ở đó sẽ xác định cái tình trạng bệnh lý của các bạn, và bác sĩ sẽ hướng dẫn điều trị và chăm sóc sức khỏe cho quý vị khi mà cần thiết. Thì thưa Bảo Quyên, thưa tất cả quý vị, hiện nay đó thì việc điều trị cái tình trạng hậu Covid-19 này là một cái việc điều trị không đặc hiệu, có nghĩa là mình chỉ có điều trị triệu chứng thôi, rồi chăm sóc toàn diện cho người bệnh và phục hồi chức năng cho người bệnh, chứ không có một cái điều trị cụ thể nào. Ngoài ra mà khi mà cái cơ thể người bệnh có các cái bệnh nền trước đó thì bác sĩ sẽ thăm khám và điều trị các cái bệnh nền, bởi vì khi mà có bệnh nền rồi mà gặp những cái hội chứng hậu Covid thì cái bệnh nền đó nó có thể nó nặng thêm lên, nó trầm trọng hơn, thì bác sĩ phải thăm khám để mà có những cái hướng xử lý phù hợp cho từng cá thể. Ngoài ra thì người bệnh cũng nên tập thể dục thể thao, đặc biệt là tập thở, Bảo Quyên, tại vì cái hậu Covid này thường là nó để lại cái di chứng ở hệ thống hô hấp nhiều. Rồi mình phải có các cái chế độ dinh dưỡng hợp lý, và đặc biệt nữa là ở những cái người hậu Covid-19 này thì vấn đề mà tổn thương tâm lý của họ thì rất là nặng nề, đặc biệt là sau khi mà cái thời gian trước có những cái chỉ thị về cách ly như chỉ thị 15, chỉ thị 16, chỉ thị 19 đó, thì cái vấn đề cách ly rất là triệt để, cho nên là khi mà họ cách ly như vậy thì họ phải tách rời với lại xã hội bên ngoài, cho nên là những cái sang chấn tâm lý đối với người bệnh hậu Covid là một cái tổn thương rất là nặng nề, Bảo Quyên. Thì ngoài các cái chăm sóc về thể chất thì còn phải hỗ trợ điều trị tâm lý sau những cái sang chấn tâm lý cho người bệnh, thưa Bảo Quyên. Dạ, xin cảm ơn bác sĩ. Quý vị vừa nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày hội chứng Covid là gì và cách điều trị ra sao. Cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình ạ. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Nếu mà quý vị quan tâm kênh và muốn theo dõi những video tiếp theo thì xin mời quý vị đăng ký kênh và đón xem những video mới nhất của chúng tôi trong lĩnh vực phổ biến kiến thức y học thuần thức để phục vụ quý vị trong việc bảo vệ và chăm sóc sức khỏe cộng đồng. Xin kính chào tạm biệt quý vị. Xin chào Bảo Quyên, xin chào tạm biệt tất cả quý vị.